Gia đình Sogra, một sự kiện lớn trong cuộc đời. Khi các mùa thay đổi, họ sẽ rời khỏi đây, đến một điểm chân thả ấm hơn ở độ cao thấp. Sáng sớm hôm nay, một chiếc xe tải màu xanh từ từ chạy vào sân. Cửa xe mở ra, chồng của Sogra ra khỏi xe. 2 ngày trước Sogra đã gọi cho anh ta. Hôm nay chồng về giúp dọn nhà. Anh trai. Phần lớn thời gian làm việc ở thành phố. Trẻ em trong nhà chi tiêu nhiều. Chỉ dựa vào thu nhập từ chăn cừu, khó có thể duy trì sự vận hành của một gia đình lớn như vậy. Sogra và chồng đã lâu không gặp nhau. Lần này gặp mặt, hai người chỉ là một cái bắt tay đơn giản, trao nhau một nụ cười. Không có cái ôm ấm áp, có lẽ đó là cách họ hòa hợp. Sogra nói với chồng, bây giờ nhiệt độ ở đây ngày càng thấp, đêm lạnh thấu xương, sắp bước vào mùa đông. Đàn cừu không chịu được lạnh vào ban đêm. Bây giờ họ cần di chuyển xuống độ cao thấp càng sớm càng tốt, điểm chăn thả ấm áp. Sogra nói, mấy ngày trước một con cừu lại bị sói ăn thịt trên núi này. Sói thường xuyên xuất hiện, đặc biệt là vào mùa thu và mùa đông khi thức ăn khan hiếm. Sói dễ tấn công đàn cừu của người chăn gia súc hơn. Ảnh chụp từ trên không này ghi lại rõ ràng quá trình sói tấn công cừu. Con dê này không may bị sói cắn vào đầu. Răng nanh sắc nhọn rơi sâu dưới lông. Đây là con dê họ tìm thấy trên núi vài ngày trước. Zainab buồn bã khóc rất lâu. Con dê này đã bị sói ăn thịt rồi. Chính vì sự thay đổi của khí hậu và sự hiện diện thường xuyên của sói, gia đình Sogra phải rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Thực ra sớm muộn gì họ cũng phải chuyển nhà, thay vì đợi đến khi trời lạnh thật sự. Và một mối đe dọa lớn hơn, tốt hơn là chuyển đến đồng cỏ mùa đông ấm áp sớm hơn. Bọn trẻ bây giờ thả dê ra khỏi chuồng. Hãy ra ngoài và cho đàn cừu uống nước trước khi đi, để duy trì sức mạnh trong cuộc di cư tiếp theo. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, bây giờ có chồng của Sogra với đàn cừu. Đi chậm, các điểm chăn thả ở độ cao thấp mà họ đã lên kế hoạch. Trong khi đó, những đứa trẻ còn lại trong gia đình bắt đầu công việc đóng gói căng thẳng và bận rộn. Bộ đồ giường, mền, chăn được đóng gói gọn gàng từng cái một, cuộn thành gói hàng dễ vận chuyển. Đêm qua lúc ngủ của Á Tâm luôn nói là quá lạnh. Loại lều này có thể che nắng vào mùa hè, nhưng đến mùa thu và mùa đông khả năng chống lạnh rất hạn chế. Đây là những gì họ phải làm càng sớm. Những lý do quan trọng để chuyển đến đồng cỏ ấm áp ở độ cao thấp. Nơi đó không chỉ có khí hậu thích hợp hơn cho con người sinh sống, cũng có thể làm cho cừu bảo vệ khỏi sự yếu đuối và bệnh tật do lạnh. Với sự tham gia của trẻ em, sớm thôi, những bộ đồ giường và gói hàng lớn nhỏ này, tất cả lên xe. Sau đó, họ bắt đầu tháo dỡ lều. Bởi vì diện tích lều quá lớn, cho dù đó là xây dựng hay tháo dỡ, tất cả đều là một chuyện vô cùng rắc rối. Gia đình Sogra đã sống ở đây hơn 3 tháng. Mùa hè này, hầu như tất cả đều được chi tiêu trên đồng cỏ núi cao này. Khi khí hậu thay đổi, tài nguyên đồng cỏ ở đây cũng ngày càng ít đi. Cỏ mùa hè bị cừu gặm nhấm. Cỏ mới không kịp mọc. Ở lại đây chăn thả ngày càng khó khăn. Cuộc sống du mục là như vậy, cộng sinh với thiên nhiên, sống theo cỏ nước. Mỗi khi đến một điểm chăn thả, họ chỉ có thể ở lại vài tháng, chờ đồng cỏ bị ăn thưa thớt, hoặc khí hậu bắt đầu lạnh đi. Bạn phải dọn dẹp nhà cửa, di chuyển xuống một đồng cỏ. Bởi vì một chiếc xe không thể chứa tất cả đồ đạc của gia đình, nhiếp ảnh gia đặc biệt gọi bạn Cavan đến giúp đỡ. Bạn Kevan vừa đến, ngay lập tức tham gia vào việc di chuyển bận rộn, giúp dọn thảm, mang đồ đạc lên xe. Đây là một khung giường dây thép gai, có thể tránh hơi ẩm và động vật nhỏ leo lên một cách hiệu quả.
cung cấp một môi trường nghỉ ngơi an toàn cho trẻ em. Nó cũng có thể được sử dụng như một nền tảng để phơi đồ. Trong quá trình vận chuyển, cái của Giai có vẻ rất cố gắng, không lớn nhưng leo lên xe. Bây giờ họ bắt đầu tháo dỡ nhà kho nhựa. Nhà kho này, nó được làm từ nhiều thanh sắt thô. Bình thường cả nhà tụ tập ở đây nghỉ ngơi. So với lều, việc tháo dỡ nhà kho này rắc rối hơn nhiều, mỗi thanh sắt đều dài và nặng. Bạn cần tháo từng bộ phận cố định ra trước, cẩn thận đặt thanh sắt xuống. Bây giờ nhiếp ảnh gia cũng tham gia. Bởi vì tháo dỡ những thanh sắt này, chỉ có Sogra và các em gái của anh ta, không thể nào. Nhiếp ảnh gia này không phải người ngoài. Đây là một trong 7 đứa con của Sogra, con trai lớn hơn. Ngày thường đều là cậu ấy đang quay phim, ghi lại cuộc sống hàng ngày của gia đình. Nhưng khi cần, anh ấy sẽ thay thế anh chị em của mình. Bây giờ anh ấy không còn là người ghi âm đằng sau cảnh quay đó, nhưng là một trong những trụ cột thực sự của gia đình. Những thanh sắt dài và nặng này, tất cả đều chuyển lên xe của mình. Phần còn lại còn có một số mặt hàng lớn. Đến lúc đó lại chất lên xe của bạn Kevin. Tiếp theo họ bắt đầu tháo tấm vải che nắng trên đỉnh của ngôi nhà nhỏ này ra. Ngoài ra, cánh cửa sắt này cũng phải được tháo ra và mang đi. Tất cả mọi thứ đều phải mang đi. Điều duy nhất còn lại là bức tường vừa mới xây xong này. Giá đỡ này có kích thước lớn, cân nặng đủ để di chuyển. Cần vài người hợp tác, cùng nhau nắm lấy 4 góc của kệ để di chuyển. Lát nữa, họ lấp đầy cả 2 chiếc xe. Hầu như không có bất kỳ khoảng trống nào, nhưng vẫn còn một số đồ đạc không chứa được. Chỉ có thể đợi đến chiều mới quay lại lấy những thứ còn lại. Bây giờ nhiếp ảnh gia đã sẵn sàng lái xe. Ở nhà bây giờ chỉ có anh ta biết lái xe, Fatima và Yasin cũng đi theo. Xe chạy trên con đường núi quanh co, hướng tới điểm chăn thả dự định của họ. Sau một thời gian hành trình, họ đã đến đích. Bởi vì những thứ trên chiếc xe phía trước tạm thời không phải là nhu cầu sống hiện tại của họ. Nhiếp ảnh gia yêu cầu Kevin trực tiếp sở hữu chiếc xe này, trở về nhà trong làng. Bây giờ Sogra và lũ trẻ bắt đầu nhặt những viên đá trên mặt đất đi để xe có thể vào được. Bởi vì trên xe chất đầy đồ đạc nặng nề, một khi bánh xe va vào những tảng đá này rất dễ bị trượt. Trường hợp nổ lốp hoặc kẹt khung gầm. Đặc biệt là trên những con đường núi gập ghềnh như thế này, rủi ro hơn. Những ngọn đồi này là điểm chăn thả mới của chúng. Gia đình Sogra đã đến đây trước đây. Tôi quyết định dành phần còn lại của mùa đông ở đây. Lợi thế lớn nhất ở đây là gần đường cao tốc. Điều này rất quan trọng đối với gia đình du mục. Không xa đâu, có một vấn đề với chiếc xe. Do tải quá nặng, hệ thống treo bên bánh sau bên phải của xe bị hư hỏng, khiến thân xe nghiêng sang một bên rõ ràng. May mà xe vẫn chạy chậm, nhưng phải cẩn thận hơn. Nếu không nó có thể làm hỏng trục hơn nữa. Thậm chí nguy hiểm ở đoạn đường xuống dốc. Do hệ thống treo bị hư hỏng, trọng tâm xe không ổn định khi lái xe. Thậm chí có lúc xuất hiện dấu hiệu muốn lật nghiêng. Điều này làm cả gia đình giật mình,
đặc biệt là khi Sogra đổ mồ hôi lạnh. Cũng may sau một hồi mạo hiểm, chiếc xe cuối cùng cũng dừng lại an toàn và êm ái. Sau đó, họ bắt đầu lấy đồ đạc trên xe, chuyển từng cái một xuống. Từ bây giờ, gia đình Sogra sẽ ở đây bắt đầu một cuộc sống chân thả mới. So với đồng cỏ trước đó, xung quanh đây có nhiều cây hơn. Ngọn đồi này có vẻ như mặc dù vẫn không có đồng cỏ lớn, nhưng không có nghĩa là đàn cừu sẽ đói. Trong môi trường núi non như thế này, đàn cừu dựa vào cây bụi, cỏ thấp, cây xanh như lá. Hỏng không có nghĩa là không có, chỉ là phân tán rất rộng. Đàn cừu tự đi tìm thức ăn, vừa đi vừa ăn. Tiếp theo, họ bắt đầu sắp xếp một mảnh đất bằng phẳng, chuẩn bị dựng lều ở đây. Một gia đình như vậy, buổi tối mới có thể yên tâm qua đêm ở đây. Giờ này, chồng của Sogra vẫn đang trên đường đi chăn cừu, do khoảng cách xa. Thêm vào đó đường núi hiểm trở, anh ấy có thể cần đến tối để đưa đàn cừu đến nơi chăn thả mới. Trong cuộc sống du mục, con người và gia súc thường di cư riêng biệt. Đàn ông chịu trách nhiệm dẫn dắt đàn cừu tìm tuyến đường cỏ phù hợp. Phụ nữ và trẻ em đi trước, chịu trách nhiệm đóng gói đồ đạc, vật tư vận chuyển, dựng lều cho gia đình và gia súc, sắp xếp trước căn cứ sinh hoạt mới. Với sự hợp tác của gia đình, lều nhanh chóng được dựng xong. Quả nhiên vẫn là câu nói cũ, người nhiều sức mạnh lớn. Trong một gia đình có nhiều con như Sogra, bình thường có thể cảm thấy chăm sóc họ rất vất vả. Nhưng khi nói đến việc di chuyển, mỗi đôi tay nhỏ đều có ích. Tiểu Á Tâm và Fatima cũng liên tục di chuyển đá, đặt xung quanh lều, dùng để sửa lều, ngăn ngừa bị gió mạnh thổi bay. Vào thời điểm quan trọng này, trẻ em không còn là người ngoài cuộc nữa, mà là một trợ lý gia đình thực sự. Bây giờ họ bắt đầu đặt đệm trong lều, sau đó đặt gối và chăn. Một ngôi nhà mới, nó được xây dựng nhanh chóng trên sườn đồi này. Đối với gia đình Sogra, cuộc sống du mục có nghĩa là không có nhà cố định. Họ theo mùa và đồng cỏ di cư, mang theo lều, nồi và tất cả đồ gia dụng. Đi đâu dựng lều, đó là nhà. Có lẽ trong mắt người ngoài, cuộc sống như vậy thật khó khăn và trôi dạt. Nhưng với họ, đó là một nhịp điệu cộng sinh với thiên nhiên. Lều được tháo dỡ và dựng lại, làm thêm giờ rồi lại là an khả, bất kể ở trên sườn núi nào, thung lũng nào. Nơi gia đình tụ họp, là nơi ấm áp nhất. Sogra đưa con gái ra bờ sông câu cá, vô tình gặp được chị gái nhiều năm không gặp. Hai chị em cùng nhau câu cá trên sông, mang về nhà ăn một bữa cơm cá nướng. Sáng sớm hôm nay, Sogra cầm cây gậy, hãy để Hút Xanh mang đàn cừu đến đây, ăn một ít lá tươi, như thức ăn bổ sung cho cừu. Gia đình Sogra trong 2 ngày đầu tiên vừa mới chuyển đến khu vực này, điểm chăn thả mới, mở ra chương tiếp theo của cuộc sống du mục. Các địa điểm chăn thả mới có nghĩa là những thách thức mới, địa hình lạ, cỏ thưa thớt, khí hậu khác nhau, nhưng nó cũng có nghĩa là hy vọng mới. Sogra bây giờ nói với Hút Xanh ở xa, hãy để anh ấy và một vài em coi chừng nhà còn có cừu. Sau đó tôi đi với cái của Giai, đến bờ sông câu cá. Sau khi ổn định ở điểm chăn thả mới, cuộc sống hàng ngày trở lại bình thường. Bắt ít cá mang về nhà, cải thiện chế độ ăn uống của gia đình, cũng để cho trẻ thêm chút hương vị tươi mới. Hai mẹ con bây giờ vào khu vực hẻm núi.
cho dù đó là nơi họ từng sống, hay là đồng cỏ mới vừa chuyển đến bây giờ. Đi câu cá bên sông, đoạn hẻm núi này đều là con đường phải đi qua. So với đồng cỏ độ cao trước đây, lần này điểm chăn thả mới gần bờ sông hơn nhiều. Hình thành tổng thể rút ngắn rất nhiều. Hai mẹ con đến trước bức tường nghiêng này. Qua đây là ra khỏi địa hình hẻm núi, không còn xa bờ sông nữa. Vừa ra khỏi hẻm núi không lâu, đột nhiên có người ở xa la lên Sogra xem. Phía xa là chị gái của hắn, Jago. Jago vội vàng đi tới. Chào anh ấy, chào bạn. Thì ra, Jago muốn ở trong thung lũng này hôm nay, tìm kiếm một số loại thảo mộc hoang dã, không ngờ lại gặp Sogra ở đây. Bởi vì họ đã lâu không gặp nhau. Thế là Sogra để chị gái đi theo họ ra bờ sông câu cá. Vì vậy ba người cùng nhau đi, chị em đoàn tụ sau một thời gian dài vừa đi vừa nói chuyện. Chuyến đi câu cá hôm nay cũng vì vậy thêm một tình cảm và sự đồng hành đã mất từ lâu. Đến bờ sông, họ rửa mặt bằng nước sông mát trước, lau sạch mồ hôi và mệt mỏi trên đường đi. Sau khi nghỉ ngơi một chút, Sogra lấy lưới đánh cá ra khỏi túi vải, sẵn sàng giăng lưới đầu tiên của ngày hôm nay. Sogra hỏi chị gái xem chị có thể giăng lưới không. Jago nói rằng anh ta sẽ không bao giờ. Tuyệt. Nhiệm vụ câu cá hôm nay chỉ có thể dựa vào một mình Sogra. Lưới đầu tiên trống rỗng sau khi cất đi. Sogra chuẩn bị chuyển sang vị trí cao hơn. Bởi vì dòng chảy của đoạn sông này tương đối nhanh, Sogra vừa làm đổ lưới đánh cá, dòng nước lập tức làm lệch lưới đánh cá. Chờ một lát sau, Sogra bắt đầu chậm rãi thu lưới. Khi một con cá nổi lên mặt nước, Zainab lập tức cổ vũ mẹ. Con cá này có kích thước khá tốt, ánh sáng rực rỡ, trông rất béo. Đặc biệt là bụng của nó tròn và đầy đặn. Nó cũng rất mạnh mẽ. Tôi cần 2 người. Cái lưới này Sogra lại một lần nữa thu hoạch 2 con cá. Mọi người đều không thể không thốt lên, tốt hơn, đặc biệt là một trong những con cá rất lớn. Thân cá khỏe mạnh, béo hơn một chút so với mì cay trước đó. Nước của sông Heo San trông xanh và trong, thường có nghĩa là cá ở đây béo hơn. Nước sông tươi non bắt nguồn từ nước tan của núi tuyết ở và nước ngầm. Dòng nước liên tục mang theo cỏ nước, côn trùng, sinh vật phù du cung cấp nhiều mồi. Thêm vào đó, nước sông đang trôi nhanh giữa những tảng đá, tạo thành thác nước và gềnh. Nước liên tục bị kích động, oxy trong không khí, do đó một lượng lớn hòa tan vào nước. Điều này làm cho hàm lượng oxy trong nước của sông Heo San rất cao. Hàm lượng oxy cao cộng với lượng mồi dồi dào do nước sông mang lại, chất lượng nước ổn định. Cá ở đây tự nhiên phát triển mạnh mẽ và béo. Lưới của Sogra thu hoạch được 1 con cá, nhưng lưới cá treo trên đá. Được rồi, đổi chỗ khác ở chỗ này có thể thoát nghèo thành công. Đây lại là một cái mồi cá có kích thước khá tốt, thân cá dài và chắc chắn. Chị gái và con gái bên cạnh không thể không vỗ tay cho cô ấy. Tiếp theo, Sogra đổi một chỗ khác, cũng là dòng nước, dòng sông chảy nhanh giăng lưới. Có mấy tảng đá lớn ở giữa sông, nước chảy giữa các tảng đá. Cá thường chọn cách trốn sau những tảng đá. Bởi vì đá có thể tạo thành một mảnh vùng hồi lưu tương đối nhẹ nhàng, cá có thể ở lại đây. Đồng thời chờ đợi những con bọ nhỏ lao xuống từ thượng nguồn, thực vật thủy sinh hoặc vụn làm thực phẩm. Quả nhiên, lưới của Sogra rất chính xác. Vùng đệm ngay sau tảng đá.
lại bắt được một con cá béo nữa. Trong đoạn sông đoàn kết như vậy, Sora có thể một lần nữa xác định chính xác nơi ẩn náu của cá. Nó không phải là kỹ năng tiêu chuẩn, mà là nhiều năm kinh nghiệm tích lũy. THAT Nga C Nhiên. Xin chào ngắn. Sora tiếp tục giăng lưới, sau đó bắt đầu từ từ đóng lưới. Lại có một con cá rơi vào lưới. Xem ra may mắn hôm nay vẫn tốt. Nếu tiếp tục duy trì nhịp điệu này, hôm nay hẳn là có thể mang về đầy đủ thu hoạch. Lúc này Zainab có chút ra. Đột nhiên nghĩ đến chuyện đem con cá này cho vào vũng nước nhỏ này. Con cá lập tức lắc đuôi và quay đầu lại, quay trở lại sông. Chạy trốn một con cá cũng không sao, mọi người chỉ cười thôi. Sora sắp xếp lưới đánh cá, đổi chỗ khác tiếp tục giăng lưới. Lưới này có 2 con cá. Một trong những con cá liên tục giãy giụa trong lưới. Chưa vui mấy giây, con cá rơi trở lại sông. Mất 2 con cá liên tiếp. Họ cũng không phàn nàn. Trong lòng họ, tất cả đều do Allah sắp xếp. Hãy nghe theo ý muốn của Allah. Tuy nhiên, khi Sora đóng cửa lưới một lần nữa, lại xảy ra tai nạn. Lưới đánh cá bị đá dưới đáy nước móc chết người. Sao cũng không kéo được, bởi vì dòng nước ở đây rất nhanh. Lưới đánh cá ở dưới nước rất dễ bị đáy nước làm loạn, đá và góc mắt sắc nét bị mắc kẹt. Lần này muốn thoát, không dễ dàng như trước. Với một cái kéo mạnh của anh ấy, chỉ nghe một tiếng, lưới đánh cá bị rách hoàn toàn, cùng với một phần dây lưới cũng bị xé ra. Bởi vì nó là một phần của dây lưới bị mắc kẹt bởi những tảng đá dưới nước. Cuối cùng anh ta chỉ có thể cắt dây lưới, cuối cùng kéo phần thân chính của lưới đánh cá lên bờ hoàn toàn. Ban đầu, kế hoạch của Sora hôm nay là bổ sung thêm cá, mang về cho bọn trẻ ăn. Còn có thể bán chút tiền, đáng tiếc trời không theo ý người. Lưới đánh cá hỏng rồi, chỉ có thể về nhà. Trước khi trở về, họ định tìm một chỗ để làm sạch cá trước. Nhân tiện đun một nồi nước, pha một tách trà nghỉ ngơi một chút. Thu hoạch hôm nay không nhiều. Tổng cộng có 7 con cá. Mặc dù số lượng không nhiều, nhưng mỗi cái đều béo đẹp. Zainab bắt đầu xử lý mấy con cá này. Cắt từng con cá ra, mở vảy và đào nội tạng, làm sạch lại. Sora và chị gái Zago tìm củi khô, bắt đầu cuộc sống đun nước. Hai chị em đều sống cùng một nơi, người chăn nuôi khu vực, nhưng cuộc sống của nhau đều vô cùng bận rộn. Hàng ngày cho cừu, trẻ em, củi và thức ăn. Hầu như không có thời gian rảnh. Lời chia tay này đã 3 năm không gặp nhau. Ba người bây giờ chuẩn bị xuống sông chơi một chút. Họ nắm tay nhau, cẩn thận bước vào dòng sông mát mẻ. Đoạn sông này rất sâu, vẫn chưa bắt đầu, nước sâu quá eo, không thể đi vào giữa nữa, chỉ có thể trở về bờ chờ uống trà. Trà đã pha xong rồi. Zago lấy ra vài củ khoai tây và hành tây, chuẩn bị đặt trực tiếp lên cho than và nướng từ từ. Sora không nướng cá ở đây. Cô ấy thấy số lượng cá không nhiều, hay là quyết định mang về nhà rồi nướng, để bọn trẻ có thể cùng nhau chia sẻ. Xấu, dày, không, đó là có. Sau khi uống trà nóng, Sora bỏ cá vào túi. Cô ấy định chia đôi con cá cho chị gái Zago, nhưng vì 7 con cá được phân bố đều, Sora chỉ cần 3 con cá. Dù sao cũng là chị em nhiều năm không gặp, không tồn tại ăn không chịu thiệt. Chia sẻ thu hoạch quan trọng hơn bản thân cá.
bởi vì mì lợn tuyết của họ đều ngắn. Trên đường về không đi được bao xa, phía trước có một cây lựu. Trên cành treo mấy quả đầy đủ. Một số đã trưởng thành đến khi vỏ bị nứt. Sogra và Zago, tôi đã hái được mấy quả lựu chín. Còn lại thì để lại trên cành cây, chờ đợi người có duyên tiếp theo đi ngang qua. Ba người lên đường trở về. Sogra trở về cùng với chị gái Zago. Trên đường đi cũng có thể nói chuyện tình hình gần đây. Họ từ từ đi về phía hẻm núi, bắt đầu từ từ đi lên. Sau khi ra khỏi hẻm núi, họ sẽ về nhà sớm thôi. Zago tò mò hỏi, họ chuyển đến đây khi nào? Sogra nói với anh mới chuyển đến đây 2 ngày trước. Độ cao bên này thấp hơn trước, khí hậu ấm hơn một chút, thích hợp hơn cho cừu phát triển. Sogra đổ 3 con cá vào khay. Zago, bạn cũng muốn lấy 4 con cá trong túi của mình, cùng nhau đổ ra. Nhưng Sogra nhanh chóng ngăn lại, để mờ tự mang về. Zara đã để cá ở nhà nướng rồi. Sẵn sàng bắt đầu nướng cá rồi. Nó chọn con cá to nhất và béo nhất. 2 cái còn lại phải giữ lại ngày mai mới ăn. Từ từ nướng theo lửa than. Thân cá dần trở nên vàng hơi cháy xém. Chẳng bao lâu nữa con cá lớn này sẽ bắt đầu. Hôm nay có 8 người. Chỉ nướng một con cá, mọi người ngồi lại với nhau. Mỗi người chia một miếng nhỏ để nếm thử. Fatima vẫn chưa lên bàn. Cô ấy không có vẻ vội. Cuộc sống trên màn hình có thể khó khăn, nhưng ngay cả khi thu hoạch có hạn, cả nhà ngồi cùng nhau, cùng với sự đoàn tụ tình cảm bất ngờ, cũng đủ để làm cho ngày này trở nên ấm áp và đầy đủ. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy like, subscribe kênh để mình có động lực ra thêm nhiều video hơn nữa nhé.